Xin mến chào tất cả các bác nhé. Các bác thân mến, hiện nay cái mô hình trồng dâu nuôi tằm được bà con nông dân chúng ta hết sức quan tâm. Thì trong quá trình trồng và chăm sóc cái cây dâu để nuôi tằm thì nó cũng cả một quá trình khó khăn. Đặc biệt là quá trình chăm sóc cây dâu sẽ xảy ra một số cái hiện tượng bị sâu bệnh và các loại nấm ở trên cây dâu. Rồi em lướt Facebook có một bác có đăng một bài hỏi là cái hiện tượng cây dâu bị quắn ngọn lại là bị làm sao và nên điều trị cái thuốc gì để cho nó hết được. Thì hôm nay em cũng quay cái video này để chia sẻ với các bác về cái kinh nghiệm của bản thân em trong quá trình cây dâu nó xảy ra cái hiện tượng bị quắn ngọn hay còn gọi là bị xoăn ngọn lại là hiện tượng như thế nào và cách khắc phục như thế nào và cái hiệu quả của nó ra sao. Sau đây em xin mời các bác cùng theo dõi nhé. Chào mừng các bạn đến với kênh của Đức Trọng Radio. Hãy bấm like và đăng ký để ủng hộ kênh của mình nhé. Và nhớ chia sẻ và tung chuông để nhận nhiều nội dung từ kênh. Đây là toàn bộ cái vườn dâu của nhà em các bác nhé. Đây toàn bộ em trồng dâu lai. Vừa rồi có những lứa dâu của em rất tốt. Tuy nhiên hiện nay nó đang bị xảy ra cái hiện tượng cái ngọn nó bị sun lại đấy các bác. Các cái ngọn cây dâu nó bị sun lại. Sau khi em cắt xong thì hiện nay cái cây dâu nó phát triển bị sun lại và phát triển khá chậm. Đây các bác, nhiều cây gần như nó bị sun hẳn cái ngọn lại luôn. Thì vừa rồi trên Facebook các bác có đăng bài và một số bác bình luận là do dâu bị thiếu chất, thiếu đạm. Các bác thì nói là thiếu kẽm, thiếu canxi, rồi thiếu bo vân vân. Tuy nhiên trên thực tế thì cái trường hợp bị như thế này em bị vài lần rồi. Thì qua kiểm tra thì em thấy là cái hiện tượng này bị quắn ngọn này là do bị dẹp các bác nhé. Chỉ có dẹp đây, hiện nay chúng ta quan sát kỹ ở bên dưới các cái lá đã xuất hiện khá nhiều cái con dẹp đây các bác. Thì đối với cây dâu của chúng ta trong quá trình nuôi tằm thì con tằm của chúng ta nó rất nhạy cảm đối với các loại thuốc trừ sâu. Nên khi chúng ta phun thuốc, các loại thuốc dẹp, thuốc trừ sâu vào, cái khả năng bị nhiễm độc khá cao. Mà khi bị dẹp này thì bắt buộc chúng ta phải phun. Tuy nhiên thì chúng ta chỉ nên phun một số cái loại thuốc mà nó dành riêng cho cây dâu thôi các bác nhé. Đối với những loại thuốc chúng ta phun và sẽ đảm bảo sau này cho tằm ăn nó không bị nhiễm độc. Và rất nhiều ngọn hiện nay nó bị con dẹp nó hút chích, dẫn đến cái ngọn cái dâu không phát triển được và lá dâu rất nhỏ. Đây vườn bên dưới này của em, vườn dâu nhỏ, hiện nay dẹp ăn khá nhiều. Toàn bộ cái ngọn vườn dâu nhỏ này của em nó bị dẹp nó hút và hiện nay sun hết lại các bác nhé. Rất tệ hại. Và cứ như thế này thì cây dâu của chúng ta sẽ không thể phát triển được. Thì khi nó bị nhiều, chúng ta đi lại có thấy con dẹp nó bay luôn các bác nhé. Quả nhiên là đối với cây dâu, khi dẹp nó phá hoại thì nó ảnh hưởng rất lớn. Nếu chúng ta không xử lý kịp thời sẽ dẫn đến vườn dâu của chúng ta sẽ bị hỏng và không được thu các bác nhé. Và trên thực tế thì quá trình trồng dâu nuôi tằm, bản thân em cũng gặp cái trường hợp bị dẹp mà nó quắn ngọn lại như thế này một số lần rồi. Và cách điều trị của em cũng khá hiệu quả và an toàn. Thì một số bà con nông dân chúng ta không nắm được đưa một số cái loại thuốc đặc trị dẹp dành cho cây nông nghiệp vào, thì quá trình phun sau này chúng ta cho tằm ăn khả năng bị ngộ độc rất cao. Tuy nhiên thì có một số cái loại thuốc mà các chuyên gia cung cấp con giống nuôi tằm người ta cũng sẽ tư vấn cho chúng ta. Đó là cái thuốc Movento. Và em xử lý khá hiệu quả. Đây em chia sẻ cái
kinh nghiệm để các bác cùng tham khảo thôi, chứ em không có quảng cáo bán thuốc các bác nhé. Và đối với thuốc Movento này, sau khi em phun thì khoảng 15 đến 20 ngày sau thì chúng em đã cho tằm ăn và không bị ngộ độc các bác nhé. Nó khá an toàn trong quá trình chúng ta sử dụng. Thì trước khi em phun thuốc thì em cũng quay để giới thiệu cho các bác xem các cái hiện tượng cái cây dâu của em hiện nay đang bị dẹp khá nhiều và bị nặng. Và em xử lý, sau khi xử lý xong thì có thể vài tháng sau nó mới bị lại. Thì để xử lý cái bệnh dẹp sáp này thì em sử dụng cái chai Movento này các bác nhé. Đây do liên quan đến bản quyền của sản phẩm nên em không có quay cái mã của cái chai thuốc lên đây. Cái chai thuốc này có 95.000 đó các bác ạ, khá rẻ và được 100 ml. Và em sẽ pha để phun với hàm lượng là 25 ml trong một bình 20 lít nước. Như vậy là một chai này chúng ta có thể phun được 4 bình và hiệu quả nó khá cao. Đây em chỉ đong 25 ml thôi, rất ít các bác nhé. Và sau đó em cho đầy bình thuốc vào, đầy bình nước. Thì đối với cái thuốc này, bác nào có nhu cầu thì cứ liên hệ với em ở cái phần số điện thoại em để phần mô tả kênh, mà em sẽ chụp hình và gửi để các bác tìm mua cái sản phẩm này. Vừa rồi cũng có một số bác có nhắn tin bình luận ở dưới video của em nói là không tìm thấy số điện thoại trên phần mô tả. Thì chắc là các bác tìm nhầm ở mô tả video, em để trên mô tả kênh các bác nhé. Em không để ở trên mô tả video. Và thực tế thì rất nhiều bác đã gọi điện trực tiếp và nhắn tin qua Zalo để trao đổi cái kinh nghiệm với em rồi. Nên là chắc chắn là các bác vào phần mô tả kênh là sẽ tìm thấy thôi. Vừa rồi cũng một số bác cũng đã liên hệ qua Zalo và đã xuống trực tiếp thăm cái mô hình trồng dâu nuôi tằm của nhà em và về ứng dụng và thực hiện khá hiệu quả các bác nhé. Đây em làm một cái vòi nước để pha thuốc bơm trực tiếp để đỡ phải múc từng gáo một các bác nhé. Nó rất tiện lợi. Nên là bể nước cho các bác, là quá trình chúng ta làm nông phun thuốc nhiều, chúng ta cũng nên thiết kế một cái vòi nước cao hơn cái bình thuốc như thế này, để mỗi lần pha thuốc chúng ta xả trực tiếp nó rất nhanh các bạn. Như vậy là em đã pha đầy một cái bình 20 ml đối với 25 ml thuốc Movento để em phun dẹp. Và sau khi em phun xong thì khoảng một tuần sau em sẽ quay để cho các bác xem được cái thành quả của cái thuốc này. Thì đối với cái thuốc này khi phun thì em sẽ phun chùm hết lên ngọn cây dâu các bác nhé. Chúng ta phun chùm hết lên trên.
Như vậy là sau một buổi chiều em cũng đã phun xong cái vườn dâu hiện nay đang bị sun lá do bị dẹp các bác nhé. Bây giờ sau khi em phun xong, một số con dẹp vẫn còn đang nằm trên lá đây, hiện nay vẫn còn đang bay các bác. Lưu ý các bác là khi chúng ta phun thì chúng ta tránh nên phun những vào cái lúc dâu đang còn nhỏ, và khi cách cái thời gian chúng ta nuôi tầm khoảng 15 đến 20 ngày. Tránh trường hợp đối với cây dâu lớn chúng ta phun và cho ăn tắm ăn nó rất dễ bị, có khả năng sẽ bị nhiễm độc. Nên là chúng ta cố gắng phun sớm. Còn sau khi cây dâu của chúng ta gần được thu hoạch rồi mà vẫn bị hiện tượng dẹp thì chúng ta tốt nhất là chúng ta nên để cắt cho tằm ăn xong và để ra cái lứa ngọn mới, chúng ta bắt đầu mới phun thì sẽ đảm bảo hơn. Và sau khi phun thuốc xong thì em hẹn gặp lại các bác khoảng 1 tuần sau nhé. 1 tuần sau em sẽ quay để các bác chiêm ngưỡng cái thành quả sau khi em xử lý nó như thế nào. Em chào các bác nhé. Như vậy là đã sau 1 tuần kể từ ngày em quay ở cái phần đầu video về cách xử lý khi cái cây dâu nó bị xoăn ngọn và bị dẹp. Thì hôm nay sau 1 tuần là cái thành quả của em đây các bác nhé. Hiện nay cái lá dâu ở trên ngọn nó đã mở khá đẹp. Sau 1 tuần khá đẹp và cái vườn dâu của em hiện nay cũng lên tốt hơn nhiều rồi các bác ạ. Hiện nay toàn bộ những cái lá dâu, những cái cây dâu bị xoăn thì hiện nay các cái lá nó đã mở ra và nó phọt ngọn lên rất mạnh. Đây các bác. Và mỗi một lần bị dẹp như thế này em phun thuốc thì phải một thời gian dài sau nó mới bị dẹp lại các bác nhé. Đây vẫn còn trên ngọn có một số ngọn vẫn còn dẹp sót đây các bác nhé. Trong quá trình chúng ta chăm sóc cái vườn dâu, nếu trường hợp mà bị dẹp nhiều thì các bác có thể phun 2 lần. Sau khi xử lý lần thứ nhất thì khoảng 1 tuần sau chúng ta phun lại. Tuy nhiên cái vườn dâu này của em hiện nay khá tốt và khoảng 1 tuần nữa đến 10 ngày nữa là được thu rồi, nên em không phun nữa. Cái kết quả khá tốt. Nếu như bây giờ em phun thêm 1 đợt nữa là sẽ hết hoàn toàn dẹp các bác nhé. Hiện nay vẫn còn một số con dẹp trên ngọn. Tuy nhiên là đã hết được cái hiện tượng bị sun lá và cây phát triển rất tốt các bác nhé. Và sau khi phun thuốc xử lý xong thì các bác nên duy trì chế độ tưới thường xuyên để cho cái cây dâu của chúng ta nó phát triển cái ngọn. Và nếu có thể các bác có thể phun thêm một số cái loại phân bón lá để kích thích cho phát triển ngọn và phát triển lá đối với cái cây dâu. Hiện nay trên thị trường cũng bán khá nhiều các cái loại thuốc phân bón lá để chuyên dùng cho cây dâu. Các bác có thể tìm hiểu và chúng ta sử dụng cho nó hiệu quả. Một cái thành quả kết quả khá tốt phải không các bác? Và em cũng xin dừng cái nội dung video ở đây. Em cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi nhé. Em xin mến chào, tạm biệt tất cả các bác và hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em.